Hôm nay mình sẽ chia sẻ cho các bạn cách sử dụng điều hòa mà các bạn tiết kiệm chi phí nhất. Và một đêm các bạn chỉ mất từ 5 tới 10.000 đồng thôi. Và nếu các bạn dùng đúng theo cái cách của mình thì các bạn có thể tiết kiệm tới 50 đến 80% cái lượng điện mà các bạn dùng theo cái cách thông thường. Ok, chúng ta hãy cùng bắt đầu video. Thông thường khi mà các bạn sử dụng điều hòa thì chúng ta hay để cái nhiệt độ thấp, đúng không ạ? Ví dụ như là 16 hoặc 18 độ và để ở cái chế độ cool là chế độ lạnh. Cái quạt gió chính là cái quạt mà ở cái dàn lạnh nó thổi ra, các bạn cũng hay để mắc. Cái này các bạn hoàn toàn sai lầm nhé. Cái này sẽ làm cho các bạn tốn điện hơn rất nhiều. Để mình sẽ phân tích cho các bạn vì sao các bạn dùng như thế là sai lầm. Thì thông thường trên thị trường nó sẽ có hai cái dòng điều hòa các bạn nhé. Một là cái dòng điều hòa inverter và hai là dòng điều hòa thông thường. Thì nó chỉ khác nhau ở cái chỗ là cách làm việc của nó thôi. Cái dòng điều hòa thông thường khi mà nhiệt độ nó đạt đến cái ngưỡng cài đặt, ví dụ như là mình cài đặt là 18 độ thì lập tức là nó ngắt. Còn khi mà nhiệt độ nó cao hơn 18 độ thì nó đóng lại. Ví dụ như công suất điều hòa đang là 2.000W thì khi nó đóng lại thì công suất nó sẽ chạy 2.000W. Còn khi nó ngắt đi thì điện gần về bằng không. Không hẳn là về bằng không nhá, bởi vì nó vẫn còn quạt gió rồi cái mạch điện tử nó hoạt động nữa thì nó không hẳn là về bằng không. Như vậy là dòng điều hòa thông thường khi mà hoạt động nó cứ đóng ngắt. Khi mà nó ngắt thì nó chỉ chạy tiêu thụ điện quạt gió. Còn khi mà nó đóng thì cái block nó chạy với cái công suất tiêu thụ tối đa của nó. Ví dụ block 2.000W thì nó sẽ tiêu thụ điện là 2.000W. Còn đối với cái điều hòa inverter thì cái cách hoạt động nó hơi khác một chút. Đó là khi mà nó đạt ở cái nhiệt độ 18 độ C thì nó vẫn duy trì hoạt động block. Nhưng công suất của nó sẽ được giảm đi các bạn nhé. Ví dụ như là công suất block tối đa là 2.000W, nhưng mà khi mà nó đạt đến 18 độ C rồi thì nó duy trì chỉ khoảng mấy chục watt hoặc là mấy trăm watt thôi. Nó cứ thế nó chạy duy trì đều đều như vậy. Có nghĩa là nó không bật, không tắt mà nó vẫn cứ duy trì hoạt động như vậy. Nếu mà tính về thời gian dài sử dụng thì điều hòa inverter nó sẽ có ưu thế là tiết kiệm điện hơn. Như vậy dù điều hòa inverter hay là điều hòa thông thường thì các bạn để ở cái nhiệt độ rất thấp như này. Ví dụ như nhiệt độ ngoài trời đang là 30 hoặc là 40 độ C chẳng hạn. Thông thường thì mùa hè là hay thường lên đến tận 40 độ C. Mà các bạn duy trì ở cái mức khoảng 18 độ C này chẳng hạn. Có nghĩa là nó chênh lệch tới 22 độ C. Một cái mức chênh lệch nó quá mức luôn. Và các bạn phải hiểu được rằng là cái điều hòa thông thường thì chênh lệch nhiệt độ giữa dàn nóng và dàn lạnh nó chỉ trên dưới 10 độ C thôi các bạn nhé. Đây nó chênh những tận 22 độ C. Có nghĩa là khi các bạn đặt cái nhiệt độ quá xa như thế này thì đồng nghĩa với cái việc là cái dàn nóng nó luôn luôn làm việc. Đối với cái điều hòa thông thường thì nó làm việc liên tục và nó sẽ tốn điện hơn. Điều hòa inverter nó cũng vậy, nó luôn luôn làm việc, không có cái thời gian nghỉ. Mà cái tốn điện nhất chính là cái block cục nóng các bạn nhé. Thì đấy chính là cái nguyên nhân mà sẽ dẫn đến là các bạn tiêu tốn điện hơn. Các bạn càng để nhiệt độ thấp và càng để lâu thì càng tiêu tốn điện. Và cái thứ hai nữa là khi mà các bạn đặt cái quạt gió như này, quạt gió dàn lạnh mà đặt với cái tốc độ cao, các bạn nhìn thấy là nó tốc độ cao thì cái dàn lạnh này khi mà quạt gió bên trong nó thổi ra với tốc độ cao thì cái dàn lạnh nó sẽ bị làm sao? Bị mất nhiệt nhanh. Có nghĩa là cái nhiệt lạnh ở trong dàn lạnh đi nó bị thổi ra nhanh thì đồng nghĩa với cái dàn lạnh nó sẽ nóng lên nhanh, đúng không ạ? Mà nóng lên nhanh thì ở bên trong dàn lạnh nó sẽ có một cái con cảm biến nhiệt, thì nó hiểu được rằng là nhiệt độ đang lại tăng lên quá 18 độ C và nó lại kích hoạt cái block của dàn nóng chạy và cứ thế nó cứ chạy. Do đó nếu các bạn đặt ở cái nhiệt độ quá thấp và để cái quạt gió của dàn lạnh quá cao thì đấy là cái nguyên nhân gây tốn điện các bạn nhá. Rồi bây giờ các bạn có thể xem một cái đoạn video ngắn. Đây là cái video test thực tế cho cái điều hòa gia đình mình trước khi đi ngủ. Thì thông thường mình ngủ từ cái lúc 10 giờ là bắt đầu bật điều hòa, 10 giờ đêm cho tới khoảng 6 giờ đến 6 rưỡi sáng là mình dậy chuẩn bị ăn sáng và đi làm. Đây các bạn có thể thấy là mình đang bật điều hòa. Và bật này là bật điều hòa cho cả hai phòng luôn nhé. Thì hai phòng điều hòa đang tiêu thụ công suất là 1.400W. Thì cứ coi như là mình đang trừ đi các cái điện đèn thì nó còn khoảng 1.350W đi, để trừ 100W tiền đèn
Và hiện tại là mình đang reset cái này về số 0 rồi nhá. Từ cái lúc mà mình bật lên là mình reset cái kWh này về số 0 rồi. Và bây giờ nhà mình mới đi ngủ. Thì bây giờ là khoảng 10 giờ tối là mình lên giường mình đi ngủ. Và mình bật điều hòa và chúng ta sẽ theo dõi đến sáng mai khoảng tầm 6 giờ, 6 rưỡi sáng mai thì nó sẽ tiêu tốn bao nhiêu kW điện. Đây các bạn có thể thấy là sau khoảng 20 phút khi mà nhiệt độ nó đạt đến cái nhiệt độ cài đặt ấy, thì thông thường mình hay để cái nhiệt độ cài đặt là 28 độ C, 28 đến 29 độ C nhé. Nhưng mà hiện tại bây giờ mình đang để 28 độ C, thì sau 20 phút nó từ công suất khoảng 1400W nó giảm xuống còn gần 500W, các bạn thấy không? Đấy, thì cái này chính là cái tiết kiệm này. Vào phòng vẫn mát rười rượi các bạn nhé. Đây, mình sẽ cho các bạn vào phòng vẫn mát rười rượi luôn. Đấy. Phòng thì mình sẽ để một cái quạt này, và điều hòa thì vẫn bật, nhưng mà bật ở cái nhiệt độ khoảng 28 độ C thôi. Và cái quạt gió trong điều hòa thì mình sẽ để cái tốc độ gió thấp nhất. Đấy, các bạn nhìn thấy chưa? Vẫn bật bình thường nhé. Đây, các bạn nhìn thấy cái điều khiển này, mình đang để 28 độ C này, và cái gió này, cái fan này mình đang để cái chế độ im lặng, tức là cái chế độ gió nhẹ nhất. Thì đây là cái lúc khoảng 6 giờ sáng dậy các bạn nhé. 6 giờ sáng dậy thì các bạn thấy là cái số điện từ đêm qua mình đã reset về 0 rồi, thì đến bây giờ nó ăn là khoảng gần 3 số điện. Thôi bây giờ mình cứ tính tròn 3 số đi, cứ 3 số điện đi. Thì bây giờ cái tính trung bình khoảng 2.000 đồng một số tiền điện. Thì các bạn thấy không, một đêm mình chạy điều hòa cho 2 phòng ngủ mà mất có khoảng 6.000 đồng. Thì tất nhiên là cái tiền điện của bạn ấy, nó nhiều hay ít nó phụ thuộc vào cái điều hòa của gia đình nhà các bạn là loại tốt hay là loại bình thường. Rồi các bạn có vệ sinh bảo dưỡng điều hòa hàng năm thường xuyên hay không các bạn nhé. Vậy cái cách dùng đúng để tiết kiệm nhất thì dùng như nào? Các bạn sẽ làm cho mình như sau. Các bạn bật điều hòa lên, sau đó là các bạn sẽ chọn vào cái chế độ cool là chế độ làm lạnh các bạn nhé. Còn dry hay là fan only, tức là chế độ quạt với cái chế độ hong khô này thì nó không lạnh đâu. Các bạn cứ chọn cái chế độ cool này là cái chế độ lạnh. Sau đó các bạn tăng cái nhiệt độ của mình lên, tăng lên 28 độ C. Thông thường nhà mình ngủ ấy là bên ngoài trời nó khoảng 40 độ C. Mình chỉ để ở cái mức độ là 28 độ C thôi. Đối với quạt gió các bạn hãy để ở cái mức thấp nhất cho mình. Mình để cái chế độ này là cái chế độ im lặng các bạn nhé. Quạt gió đang để ở cái chế độ im lặng. Rồi. Thì bạn đặt nhiệt độ 28, quạt gió để chế độ im lặng. Và sau đó các bạn bật thêm cho mình một chiếc quạt gia đình. Thì một chiếc quạt gia đình này thì thông thường công suất nó nhỏ thôi, nó dưới 50W thôi, nó không đáng mấy đâu. Các bạn làm đúng như thế cho mình, đảm bảo với các bạn rằng tiền điện sẽ tiết kiệm hơn rất nhiều so với các bạn đang dùng cái cách thông thường. Và nếu như mà dùng khéo, điều hòa tốt, bảo dưỡng tốt thì chỉ có hết 5 đến 8.000 đồng một đêm thôi các bạn nha. Nhà mình một đêm mình cũng chỉ dao động khoảng trên dưới 6.000 đồng một đêm thôi. Vậy tại sao chúng ta lại để ở cái nhiệt độ cao như này? Thông thường khi mà mùa đông các bạn để nhiệt độ này thì các bạn cảm thấy nóng. Nhưng mà đối với mùa hè bên ngoài trời nó 40 độ C, nhưng mà các bạn để cái mức dưới 40 C, tức là tầm 28 độ C, thì khi mà các bạn vào trong phòng các bạn cảm thấy nó đã mát rồi. Sau đó các bạn lại bật thêm một cái quạt gió kia thì nó sẽ mát. Và có những lúc mà mình còn phải đắp chăn. Thì như lúc nãy mình đã phân tích với bạn là cái điều hòa nó tốn nhất đó là cái block cục nóng nó chạy ấy. Nên là các bạn tìm cách để không cho block cục nóng nó chạy nhiều quá. Và cái mức để 28 độ C là cái mức tốt nhất để cái block cục nóng nó ít chạy nhất. Mình cũng vừa mới chia sẻ cho các bạn một cái cách sử dụng, và các bạn chỉ có sử dụng đúng như mình nói thôi thì chắc chắn rằng các bạn sẽ tiết kiệm điện được rất nhiều. Dù nhiều hay ít chắc chắn là sẽ tiết kiệm điện nhé các bạn nhé. Rồi, cảm ơn các bạn. Hẹn gặp lại các bạn trong các video sau.